Bình Minh xin kính chào quý vị và Bình Minh rất vinh hạnh khi được tiếp tục là đại sứ của chương trình Một Tài Này trao yêu thương nhận hạnh phúc do báo Phụ nữ Việt Nam tổ chức. Và hy vọng rằng qua chương trình này sẽ được đón nhận nhiều hơn nữa những tấm lòng vàng của những mạnh thường quân, những cá nhân để giúp đỡ cho những trẻ em nhỏ là nạn nhân của tai nạn giao thông và Covid-19. Hy vọng rằng qua chương trình này sẽ lan tỏa rộng hơn nữa, xa hơn nữa, nhiều hơn nữa, không chỉ ở trong nước mà trên thế giới. Chương trình rất ý nghĩa này.